tình yêu nhầm lẫn, sự vướng mắc tình cảm giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải trong Em đẹp hơn ánh sao. Trong bộ phim truyền hình được mong đợi nhất năm nay, Em đẹp hơn ánh sao, những cung bậc cảm xúc thăng trầm và sự bối rối của tuổi trẻ đang xen vào nhau thành một bức tranh phức tạp nhưng đẹp đẽ. Bộ phim có sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải. Diễn xuất của họ như một làn gió nhẹ, mang đến cho khán giả một câu chuyện tình yêu đầy sóng gió. Khi cốt truyện phát triển, nhân vật nữ chính ngày càng xa cách bạn trai dưới sự xúi giục của một người phụ nữ mưu mô, nhưng cuối cùng điều này lại kỳ diệu dẫn đến sự vướng mắc về mặt cảm xúc giữa nam chính và nữ chính, khiến mọi người phải thở dài trước sự khéo léo và khó lường của số phận. Nếu chỉ nhìn bề ngoài, bạn có thể nghĩ đây là một câu chuyện tình yêu tuổi trẻ đơn giản, nhưng nếu nhìn kỹ hơn, bạn sẽ thấy về mặt cảm xúc của những người trẻ hiện đại khi phải đối mặt với các mối quan hệ phức tạp giữa các cá nhân và tăng trưởng. Những biến đổi tâm lý của nhân vật nữ chính và cuộc đấu tranh trong tình yêu không chỉ phản ánh chân thực cuộc đấu tranh nội tâm của tuổi mới lớn mà còn là sự phản ánh sâu sắc về thực hành cảm xúc của giới trẻ ngày nay. Đặc biệt, sự cộng hưởng cảm xúc giữa nam và nữ chính trong bối cảnh phức tạp khiến người ta nhìn thấy hy vọng tình yêu có thể phát triển trong mâu thuẫn. Trong vở kịch, nhân vật nữ chính do Đàm Tùng Vân thủ vai trải qua những thăng trầm về cảm xúc, nhưng cô không chỉ thụ động chấp nhận sự sắp đặt của số phận. Ngược lại, thông qua quá trình tự suy ngẫm và trưởng thành liên tục, cuối cùng cô đã tìm thấy được sự đồng cảm về mặt cảm xúc. Nhân vật nam chính do Từ Khải thủ vai cũng từ từ trưởng thành trong quá trình này, thể hiện sự trưởng thành và thay đổi của một nhà. Phát triển nhân vật này không chỉ làm cho cảm xúc của họ trở nên chân thực và đáng tin hơn mà còn cho phép khán giả cảm nhận được sự cộng hưởng mạnh mẽ trong hạnh phúc. Khả năng kiểm soát nhịp điệu của đạo diễn cũng là điểm nhấn của chương trình. Sự phát triển nhanh chóng của cốt truyện và sự tích tụ cảm xúc chậm rãi tạo nên sự tương phản rõ nét, mang đến cho khán giả trải nghiệm xem phim ngắn gọn nhưng sâu sắc. Với âm nhạc mạnh mẽ và hình ảnh tinh tế, khán giả dường như đã trải nghiệm được mọi cung bậc cảm xúc của nhân vật chính, và có thể cảm nhận được tác động thực sự của những khoảnh khắc cười và khóc đó. Điều đáng nói là Em đẹp hơn ánh sao không chỉ là màn phô bày cảm xúc mà những vấn đề xã hội ẩn chứa đằng sau nó cũng dần được hé lộ. Bộ phim khắc họa chân thực những áp lực xã hội và những thất bại về mặt cảm xúc mà giới trẻ ngày nay phải đối mặt, đã vô hình khơi dậy những suy nghĩ sâu sắc về các mối quan hệ giữa các đằng sau mỗi lựa chọn và quyết định của nhân vật. Bạn có thể thấy bóng dáng của cuộc sống thực, khiến mọi người phải suy ngẫm về hành trình cảm xúc của chính mình. Nhìn chung, Em đẹp hơn ánh sao chắc chắn là một bộ phim tình cảm lãng mạn dành cho giới trẻ đáng xem. Ẩn sau vẻ ngoài vui vẻ, thoải mái là những suy ngẫm và ý nghĩa sâu sắc hơn. Những cuộc theo đuổi và đấu tranh của các nhân vật trong những tình huống khó khăn chẳng phải chính là những câu đố cảm xúc mà thế hệ trẻ hiện nay thường phải đối mặt hay sao? Trên con đường theo đuổi tình yêu, những cuộc gặp gỡ tình cờ và những cảm xúc không đúng chỗ có thể là đích đến tốt nhất trong cuộc đời. Sau khi xem bộ phim này, bạn có thể hiểu sâu sắc hơn và suy nghĩ về tình yêu, tình bạn và sự trưởng thành. 02. Với khuôn mặt trẻ thơ và khả năng diễn xuất tự nhiên, Đàm Tùng Vân đã trở thành nữ thần phim truyền hình. Cô đã hợp tác với Vương Khải trong Đi vào gió và với Hứa Khải trong Đẹp hơn cả ánh sao, và mỗi lần hợp tác, cô đều tạo nên cơn sốt xem phim. Tuy nhiên, bộ phim cổ trang Thư Tấn Gia mà cô đóng chung với Trịnh Nghiệp Thành lại không đạt được kỳ vọng. Mặc dù cốt truyện nhạt nhẽo và rating thấp, nhưng khả năng diễn xuất của Đàm Tùng Vân vẫn được thế giới bên ngoài công nhận. Gần đây, Đàm Tùng Vân đang quay bộ phim truyền hình mới Emily and Me. Hai bộ ảnh phong cách retro được hé lộ đã thu hút sự chú ý lớn. Cô diện một chiếc váy đỏ tươi, trang điểm nhẹ nhàng, mái tóc được buộc cao, tôn lên nét quyến rũ cổ điển. Một bộ trang phục khác là áo khoác xanh kết hợp với quần jean ống loe cũng đầy ắp cảm xúc của thời đại, khiến người ta ngay lập tức quay ngược về thập niên 90. Cho dù là tóc tết hay giày cao gót đen, điều này thật đáng kinh ngạc ngay từ cái nhìn đầu tiên.
Nội dung phim Cuộc đời tôi và tôi kể về câu chuyện đầy cảm hứng của Phương Uyển Chi, do Đàm Tùng Vân thủ vai, một cô gái sinh vào những năm 1970 từ vùng núi Quý Châu đến Thâm Quyến để làm việc. Từ việc bỏ học đại học đến làm việc trong ngành ngoại thương, rồi khởi nghiệp kinh doanh, cô đã vượt qua mọi trở ngại trên chặng đường này và cuối cùng đã có được chỗ đứng tại Thâm Quyến. Đạt được thành công kép trong sự nghiệp và cuộc sống. Cuộc đấu tranh của bà xuyên suốt toàn bộ vở kịch, từ thời trẻ đến tuổi trung niên, cho thấy sự trưởng thành và biến đổi của một người phụ nữ ở những giai đoạn khác nhau của cuộc đời. Mặc dù trong vở kịch có nhân vật nam, nhưng vai diễn của họ khá ít. Tuyến nhân vật nữ chính thực sự cho phép khán giả thấy được khả năng thử nghiệm mới của Đàm Tùng Vận. Mọi người đều mong đợi bộ phim nghiệp diễn xuất của Đàm Tùng Vận. Sau khi xem những bức ảnh rò rỉ, nhiều cư dân mạng cho rằng ngoại hình của Đàm Tùng Vận đẹp đến mức bất công, thậm chí có người còn thẳng thắn nói, ai mà không yêu một Đàm Tùng Vận như thế này chứ. Về phản hồi đối với Thư Tấn Gia, mặc dù rating không lý tưởng và cốt truyện bị chỉ trích là lỗi thời, nhưng khả năng diễn xuất của Đàm Tùng Vân vẫn được công nhận. Lần này cô chuyển sang đóng phim cổ trang và diễn xuất của cô sẽ rất được mong đợi. Cả bối cảnh nhân vật và nhịp độ cốt truyện đều đầy kỳ vọng. Mọi người đang suy đoán liệu Đàm Tùng Vận có thể chứng minh được sức mạnh của mình một lần nữa thông qua bộ phim này hay không. Thiết kế kiểu dáng của phi hành đoàn cũng là một điểm nhấn. Chiếc áo khoác xanh kết hợp với áo cổ lọ màu trắng và quần jean ống loe, vừa cổ điển vừa vượt thời gian, phù hợp với phong cách thẩm mỹ của thập niên. Nhiều cư dân mạng than thở, việc xử lý chi tiết như vậy thực sự rất có tâm, khiến mọi người càng muốn xem hiệu ứng cuối cùng của bộ phim hơn. Mỗi bước đột phá của Đàm Tùng Vận đều thu hút nhiều sự chú ý, liệu My Like and Me có thể trở thành một kiệt tác khác của cô ấy không? Chúng ta hãy cùng chờ xem nhé! Một bộ phim cổ trang đầy ý nghĩa về thời đại, với một nữ anh hùng truyền cảm hứng và chăm chỉ, tác phẩm chuyển thể của Đàm Tùng Vận rất đáng để mong.